bài Barbero. Bài Barbero setup mình giữ hai chân đứng rộng bằng vai, nắm hai tay ở tư thế rộng hơn vai, giữ đây. Rồi, giữ đây. Rồi, đang ngồi xuống, nâng lên thở. Một, xuống chậm hít, lên thở. Hai, ba, xuống chậm hít. Bốn. Rồi, mình cố gắng giữ lưng của mình thẳng trong suốt quá trình mình thực hiện động tác.